Cuộc sống độc thân của Dương Tử gây ra nhiều tranh cãi. Ngôi sao nữ hàng đầu 33 tuổi này đã trả lời nhu cầu sinh lý của mình chỉ bằng 6 từ, và câu trả lời chân thực của cô ấy rất thuyết phục. Bạn đã bao giờ thấy một nữ nghệ sĩ nổi tiếng hàng đầu trực tiếp đối mặt với những câu hỏi soi mói của cư dân mạng về nhu cầu sinh lý của mình trong một buổi livestream chưa? Dương Tử đã làm được điều đó. Phần bình luận trên livestream bùng nổ, người dẫn chương trình không nói nên lời và toàn bộ cư dân mạng đều theo dõi với sự thích thú. Bạn có tin được không? Các nữ nghệ sĩ trong ngành giải trí độc thân lâu năm luôn bị soi mói kỹ càng. Có người cho rằng họ có tiêu chuẩn quá cao, trong khi những người khác lại mỉa mai bàn tán về đời tư của họ. Tóm lại, Dương Tử, 33 tuổi, đã tự mình trở thành chủ đề bàn tán dưới ánh đèn sân khấu. Ngày nay, việc không kết hôn hoặc không có mối quan hệ tình cảm có thể trở thành một vấn đề nóng hổi trên mạng xã hội. Cuối cùng, ai đã cho mọi người sự ám ảnh này trong việc phán xét hạnh phúc của người khác? Thực tế, Dương Tử từ lâu đã được mệnh danh là con gái quốc dân, ngôi sao nhí nổi tiếng và nữ diễn viên chuyên nghiệp ăn khách. Lớn lên dưới ánh đèn sân khấu, đời sống tình cảm của cô được quan tâm nhiều hơn cả khả năng diễn xuất. Kể từ khi mối quan hệ của cô kết thúc cách đây 7 năm, cô dường như đã biến mất khỏi thế giới tình ái, chỉ tập trung vào sự nghiệp. Hết phim truyền hình ăn khách này đến phim truyền hình ăn khách khác, nhưng càng kín đáo, cư dân mạng càng nghi ngờ, không có mối quan hệ mới nào trong thời gian dài như vậy. Liệu cô ấy có bạn trai bí mật không? Cô ấy thỏa mãn nhu cầu thể xác như thế nào sau 7 năm độc thân? Phần bình luận tràn ngập những câu hỏi đầy ẩn ý này. Bạn có nghĩ Dương Tử sẽ tức giận hay cố gắng né tránh vấn đề? Thay vào đó, cô ấy thản nhiên nói 6 từ: ăn ít hơn, ngủ nhiều hơn và kiêng cữ tình dục. Buổi phát trực tiếp lập tức bùng nổ, một số người tán thưởng, một số người chế giễu, và một số người hiểu sai ngữ cảnh cho rằng kiêng cữ tình dục là sống độc thân theo kiểu khổ hạnh. Thật thú vị, nói thẳng ra, 6 từ này thoạt nghe có vẻ như những lời động viên sáo rỗng, nhưng thực chất chúng che giấu những quy luật sinh tồn khắc nghiệt của ngành giải trí và những khó khăn thầm kín của vô số nữ nghệ sĩ. Hãy bắt đầu với ăn ít hơn. Hầu hết mọi người nghĩ rằng nó có nghĩa là ăn kiêng khắc nghiệt, hy sinh sức khỏe để có những bộ váy lộng lẫy trên thảm đỏ. Nhưng chính Dương Tử đã nói rõ, kiểm soát chế độ ăn uống của cô không phải là để gầy như tờ giấy, mà là để ngăn chặn việc ăn uống vô độ trở thành lối thoát cho cảm xúc của mình. Cô từng dựa vào đồ ăn vặt để giải tỏa căng thẳng, dẫn đến cân nặng thất thường, các vấn đề về da và sức khỏe tổng thể suy giảm. Trong những năm đó, cô có hàng loạt tác phẩm được đánh giá cao trên đa bần, nhưng dư luận vẫn tập trung vào vóc dáng và gương mặt của cô, chỉ trích cô. Đối với phụ nữ độc thân, ăn ít hơn không chỉ là về tính tự kỷ luật mà còn là về việc có sự tự tin để chống lại lo lắng, bởi vì chỉ khi bạn kiểm soát được cuộc sống của mình, bạn mới có thể tránh bị thao túng một cách ác ý bởi thế giới bên ngoài. Rồi đến lời khuyên, ngủ nhiều hơn. 4 từ này nghe có vẻ hiển nhiên, nhưng có nữ diễn viên nào trong làng giải trí Trung Quốc thực sự làm được? Dương Tử thường xuyên làm việc muộn đến đêm khuya để kịp tiến độ, thường chỉ ngủ chưa đến 4 tiếng mỗi ngày. Cô thậm chí còn bị phát hiện mất cân bằng nội tiết tố trong một lần khám sức khỏe. Nếu là người khác, họ có thể sẽ chọn cách dùng thuốc để chịu đựng hoặc giả vờ mạnh mẽ, nhưng cô ấy đã chọn cách dừng lại và tự phục hồi. Khi không quay cảnh đêm, cô ấy tập trung vào việc ngủ đủ giấc, nạp lại năng lượng từ 7 đến 8 tiếng mỗi ngày. Kể từ đó, tình trạng của cô ấy đã cải thiện đáng kể, làn da trở nên rạng rỡ hơn và cô ấy trở nên ổn định hơn. Cách tiếp cận này khiến nhiều người vẫn thức khuya lướt điện thoại phải xấu hổ. Nhiều cư dân mạng đã nói đùa, đừng thúc ép cô ấy hẹn hò nữa, hãy để cô ấy ngủ đủ giấc. Rõ ràng, cách duy nhất để thực sự cứu lấy bản thân là thông qua hành động của chính mình. Từ mối quan hệ thường bị hiểu sai và bị dùng để chỉ trích cô ấy như một hình thức khổ hạnh hay sự tách rời khỏi dục vọng trần tục. Tuy nhiên, Dương Tử đã giải thích rõ ràng ngay tại chỗ đó không phải là việc từ chối các mối quan hệ hay ghét bỏ người khác giới, mà là từ bỏ việc si mê tình yêu, không lãng phí tuổi trẻ vào việc ổn định cuộc sống và không bị sa lầy vào những mối quan hệ mơ hồ, vô nghĩa. Tóm lại, đó là việc từ chối những cuộc gặp gỡ tình cảm không tốt và những mối quan hệ bào mòn sức lực. Cô ấy đã từng trải qua những mối quan hệ thất bại và chứng kiến quá nhiều trường hợp trong ngành giải trí mà mọi người tạo ra các cặp đôi trên màn ảnh để nổi tiếng hoặc thỏa hiệp bản thân vì hôn nhân. Có vô số người đi trước trông hào nhoáng bề ngoài nhưng thực chất lại kiệt sức đến mức suy sụp. Vì vậy, cô ấy thà xinh đẹp một mình trong 7 năm còn hơn là lãng phí thời gian vào người không phù hợp. Cư dân mạng nghĩ gì? Một số người thốt lên, giá trị của cô ấy vô cùng tích cực. Những người khác thì chua chát phản bác, cô ấy nói vậy vì chẳng ai muốn cô ấy à. Thậm chí có người còn thể hiện thái độ mẹ con khi hâm mộ, liên tục thúc giục cô kết hôn và tìm bạn đời, như thể cô không thể sống thiếu người yêu. Điều này thực chất cho thấy sự ám ảnh khó hiểu của công chúng đối với đời tư của các nữ nghệ sĩ, như thể việc độc thân là một tội lỗi tày trời đối với phụ nữ, hoặc họ xa cách, ốm yếu hoặc lén lút ngoại tình. Họ tin rằng phụ nữ không thể tận hưởng sự cô đơn hoặc công khai đối mặt với nhu cầu của bản thân. Rồi lại có những
chiến binh bàn phím, ám ảnh về các vấn đề sinh lý, như thể toàn bộ giá trị của một người phụ nữ dựa trên hôn nhân và đàn ông. Chẳng phải điều đó thật trớ trêu sao? Nhìn lại quá khứ của ngành giải trí, có bao nhiêu nữ diễn viên hàng đầu một thời đã bị suy sụp tinh thần vì áp lực kết hôn? Có bao nhiêu câu chuyện về mối quan hệ giữa phụ nữ lớn tuổi và đàn ông trẻ tuổi, hay việc mang thai ở tuổi muộn, tự động bị dư luận soi mói mỗi khi nhân vật chính là phụ nữ. Ngược lại, các nam diễn viên chưa kết hôn ở độ tuổi 30 lại được ca ngợi vì tập trung vào sự nghiệp, trong khi các nữ nghệ sĩ lại bị gắn liền với sự bất thường và không được mong muốn. Cuối cùng, tiêu chuẩn kép này chỉ là tấm màn che mà thế giới danh vọng và tiền bạc không bao giờ có thể xóa bỏ. Dù thời thế có thay đổi thế nào, việc can thiệp vào đời tư của phụ nữ sẽ không bao giờ lỗi thời. Cách tiếp cận ngược lại của Dương Tử đã nhận được sự đồng cảm từ nhiều phụ nữ cùng độ tuổi. Những bình luận như "Tôi đã độc thân nhiều năm rồi và ăn ngủ đầy đủ là điều tốt nhất" và "Thay vì chấp nhận thỏa hiệp, hãy tập trung vào bản thân" đã tràn ngập các chủ đề thịnh hành trên Weibo. Một số người hâm mộ lý trí cũng phân tích rằng thay vì chờ đợi một người bạn đời có thể thất bại bất cứ lúc nào, tốt hơn hết là nên trau dồi sức mạnh nội tâm và sống một cuộc sống tỉnh táo. Trong ngành giải trí ngày càng cạnh tranh khốc liệt hiện nay, mọi người đều đang bước trên dây và một bước sai lầm có thể dẫn đến sự sụp đổ hoàn toàn. Thay vì mạo hiểm theo đuổi cảm giác an toàn giả tạo, tốt hơn hết là nên tập trung vào sự nghiệp và phát triển bản thân. Đây chính là phiên bản đời thực của một nữ chính mạnh mẽ trong một cuốn tiểu thuyết nổi tiếng. Dĩ nhiên, không phải ai cũng có đủ can đảm để chọn sống độc thân, nhưng Dương Tử ít nhất đã chứng minh được một điều bằng hành động của mình. Hạnh phúc và sự mãn nguyện không bao giờ có được bằng cách dựa dẫm vào những thứ bên ngoài, cũng không phải bằng cách trao đổi sự tôn trọng qua hôn nhân. Những người bị ám ảnh bởi việc người khác đáp ứng nhu cầu thể chất của họ có lẽ đã cạn kiệt trong thế giới tinh thần của chính mình. Một người thực sự giàu có và tự chủ sẽ không bị phiền muộn bởi những vấn đề này, bởi vì đối với họ, tự kỷ luật, tự yêu thương và tự nhất quán là nguồn an toàn cao nhất. Vậy, hãy quay lại khoảnh khắc khó xử lúc đầu, khi mọi ánh mắt đổ dồn vào việc tại sao một ngôi sao nữ hàng đầu 33 tuổi vẫn chưa kết hôn. Bạn có bao giờ nghĩ rằng câu trả lời có thể đơn giản, bởi vì cô ấy đã sống một cuộc đời mà người khác phải ghen tị? Không ai bắt buộc phụ nữ phải dựa dẫm vào người khác để đạt được sự viên mãn. Thay vì bị ràng buộc bởi những chuẩn mực thế tục, tốt hơn hết là sống chân thực theo nhịp độ của riêng mình. Đây chính là đòn phản công mạnh mẽ nhất thực sự thuộc về phụ nữ thời đại này. Sự im lặng của Xiao Chan đối lập với sự thẳng thắn của Yang Ji, một vụ bê bối phơi bày tiêu chuẩn kép về giới tính trong ngành giải trí. Một buổi phát sóng trực tiếp đơn giản và vài lời nói bâng quơ đã phá tan tin đồn kéo dài 4 năm, được thêu dệt tỉ mỉ về một mối tình lãng mạn của người nổi tiếng hàng đầu. Đầu tháng 3 năm nay, Dương Tử đã gây chấn động trong một buổi phát sóng trực tiếp, ăn ít hơn, ngủ nhiều hơn, kiêng quan hệ tình dục. Sau đó, cô tiếp tục tiết lộ một điều còn gây sốc hơn nữa. Cô đã không có mối quan hệ tình cảm nào trong 7 năm, hai từ đó đã bùng nổ như một quả bom trên mạng, gây ra một cuộc tranh luận sôi nổi. Tuy nhiên, phản ứng của công chúng đã cho thấy một sự mâu thuẫn đáng suy ngẫm. Một mặt, Dương Tử được ca ngợi là cởi mở và tập trung vào sự nghiệp, trong khi mặt khác, khi Tiêu Chiến cuối cùng được minh oan khỏi vết nhơ mà anh ta phải gánh chịu suốt 4 năm, mọi người đột nhiên nhận ra rằng trong vụ bê bối giống như phim Rashomon này, sự phán xét đạo đức áp dụng cho các nghệ sĩ nam và nữ dựa trên cùng một tin đồn lại khác nhau đến mức đáng kinh ngạc. Tại sao sự im lặng của Xiao Chan lại bị hiểu là hèn nhát và mưu mô, trong khi lời giải thích của Yang Ji lại được xem là chuyên nghiệp và độc lập? Câu chuyện phiếm về người nổi tiếng tưởng chừng như bình thường này thực chất đã vén màn một lớp bức màn trong dư luận của ngành giải trí. Những người nổi tiếng nam có sức hút lớn đang phải đối mặt với một vấn đề giới tính phức tạp và khó nhận biết hơn. Xiềng xích kép, phân tích định kiến giới trong dư luận. Một cái liếc mắt lịch sự tại buổi dạ tiệc có thể được hiểu là tán tỉnh. Khi Tiêu Chiến nói rằng anh ấy thích những cô gái dịu dàng và giản dị, mọi người ngay lập tức cố gắng gán những đặc điểm tính cách của Dương Tử vào đó. Trong đoạn video mờ nhạt từ cuối năm 2022, hai người đang nói chuyện ngoài sân khấu tại một sự kiện và Tiêu Chiến đã chạm vào tóc Dương Tử. Một cử chỉ đơn giản như vậy, có thể là chuyện thường thấy giữa bạn bè, lại trở thành bằng chứng xác thực về một mối quan hệ. Trong mắt những người hâm mộ vốn đã mê mẩn khi những dấu hiệu tinh tế này được khuếch đại, một khuôn mẫu sẵn có về đàn ông chủ động và phụ nữ thụ động đã âm thầm hình thành. Khi tin đồn lan rộng, Tiêu Chiến bị chỉ trích vì trốn tránh trách nhiệm và thiếu tinh thần trách nhiệm, trong khi Dương Tử được khen ngợi vì tập trung vào sự nghiệp và tỉnh táo, độc lập. Sự phân cực dư luận này không phải là ngẫu nhiên, nó bắt nguồn sâu xa từ những kỳ vọng văn hóa truyền thống về việc đàn ông phải có trách nhiệm trong lĩnh vực giải trí đặc thù. Những kỳ vọng này được khuếch đại và áp đặt lên các nghệ sĩ nam, khiến sự im lặng của họ dễ bị hiểu nhầm là hèn nhát hoặc xảo quyệt. Điều tinh tế hơn nữa là trong những vụ bê bối tương tự, các từ khóa mà dư luận dùng để chỉ trích người nổi tiếng nam và nữ thường trái ngược nhau hoàn toàn. Quan sát cho thấy rằng những người nổi tiếng nam hút thuốc thường được đánh giá tích cực, chẳng hạn như lịch sự, chân thật
và nam tính, trong khi những người nổi tiếng nữ hút thuốc có thể phải đối mặt với những lời chỉ trích gay gắt như hình ảnh bị hủy hoại và làm hư hỏng giới trẻ. Tiêu chuẩn kép này thậm chí còn tinh vi hơn trong lĩnh vực tình cảm. Trạng thái cảm xúc của người nổi tiếng nam được coi trọng hơn trong mắt công chúng và sự thiếu phản hồi của họ thường bị xem là sự phản bội công chúng. Nghịch lý của sự nổi tiếng, những điều cấm kỵ trong hẹn hò và những ràng buộc thương mại của các ngôi sao nam hàng đầu. Xiao Chan từng thẳng thắn tuyên bố trong một cuộc phỏng vấn, hẹn hò cũng giống như mất việc vậy. Câu nói tưởng chừng như bông đùa này lại phản ánh những quy luật sinh tồn khắc nghiệt trong nền kinh tế dựa trên fan. Lệnh cấm hẹn hò đối với các thần tượng trẻ trong ngành giải trí Trung Quốc không phải tự nhiên mà có logic. Thương mại hóa cảm xúc này đã hình thành nên một hệ thống hoàn chỉnh trong ngành công nghiệp thần tượng Nhật Bản. Thị trường giải trí trong nước đã đẩy logic này đến cực điểm. Giá trị thương mại của các thần tượng trẻ, đặc biệt là những nghệ sĩ dựa vào fan, gắn bó mật thiết với sự đầu tư tình cảm của người hâm mộ. Người hâm mộ đầu tư cả về mặt tình cảm lẫn vật chất vào thần tượng của mình bằng cách tham gia các bảng xếp hạng trực tuyến, ủng hộ thần tượng và mua các sản phẩm được thần tượng tài trợ. Đổi lại, thần tượng được kỳ vọng duy trì tình trạng độc thân, có thể dự đoán được. Trong mô hình này, thần tượng tồn tại với hai vai trò, họ vừa là người lao động vừa là hàng hóa về mặt cảm xúc. Khi họ bộc lộ nhu cầu tình cảm thực sự, họ phải đối mặt với nguy cơ bị từ chối. Hệ sinh thái, fan nữ, tạo nên cốt lõi của sự dễ tổn thương trong mô hình kinh doanh dựa vào sự phóng chiếu cảm xúc để tạo nên sự nổi tiếng cho thần tượng nam. Bởi vì phần lớn người hâm mộ của thần tượng nam là fan nữ nên những điều cấm kỵ của họ về chuyện tình cảm nghiêm ngặt hơn nhiều. Một khi mối quan hệ bị bại lộ, rất có thể nó sẽ phá vỡ những ảo tưởng đẹp đẽ mà người hâm mộ ấp ủ, dẫn đến sự suy giảm độ nổi tiếng và thậm chí là sự sụp đổ hoàn toàn giá trị thương mại. Một cuộc khảo sát trong ngành giải trí Hàn Quốc cho thấy có tới 80% thần tượng thừa nhận rằng hẹn hò đồng nghĩa với thất nghiệp, và ngay cả những thần tượng hàng đầu cũng phải thỏa hiệp với quy tắc này. Đối mặt với tình thế khó xử này, chiến lược quan hệ công chúng của các nam nghệ sĩ rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan. Làm rõ tình hình có thể làm gia tăng mâu thuẫn giữa người hâm mộ của các cặp đôi và thậm chí gây ra phản ứng dữ dội trên diện rộng, trong khi im lặng sẽ củng cố cáo buộc thiếu trách nhiệm. Nhóm của Tiêu Chiến đã phát triển một mô hình bác bỏ, nhanh chóng, chính xác và ổn định trong những năm gần đây, đưa ra tuyên bố trong vòng 24 giờ để tránh những liên tưởng quyết đoán. Khi tin đồn về một cuộc hôn nhân bí mật lan truyền vào năm 2021, họ đã trực tiếp tung ra bức ảnh Tiêu Chiến bế con của một bạn học, và họ xây dựng lại hình ảnh tích cực thông qua công việc từ thiện và các hoạt động quảng bá. Cách tiếp cận tiêu chuẩn này thường thất bại với các ngôi sao nam vì kỳ vọng của công chúng không chỉ là làm rõ sự thật mà còn là thể hiện trách nhiệm.